đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. So kè diễn xuất của Dương Dương trong Thả Thí Thiên Hạ và Đặc Chiến Vinh Quang đều nhạc như nhau. Diễn xuất của Dương Dương trong Thả Thí Thiên Hạ và Đặc Chiến Vinh Quang đang trở thành đề tài bàn tán. Dương Dương hiện đang là một trong những nam thần Hoa ngữ hot nhất đầu năm 2022. Với hai bộ phim là Thả Thí Thiên Hạ và Đặc Chiến Vinh Quang đang được phát sóng, diễn xuất của nam diễn viên được netizen đem ra bàn tán. Với Thả Thí Thiên Hạ, nam diễn viên đảm nhận hình tượng Hắc Phong Tức, ban chủ của Ẩn Tuyền Thủy Tạ. Anh sở hữu võ nghệ cao cường và luôn cố gắng giấu giếm thân phận thật của mình trước khi gia nhập vào cuộc chiến tranh giành thiên hạ. Còn đối với Đặc Chiến Vinh Quang, Dương Dương đã thử sức mình với nhân vật Yến Phá Nhạc, một chàng quân nhân tài giỏi, vốn xuất thân từ gia đình có truyền thống trong quân đội. Anh chàng khiến người xung quanh phải ấn tượng trước khí chất mạnh mẽ, anh dũng của mình. Khi hai tác phẩm này lên sóng, diễn xuất của Dương Dương được bộc lộ một cách rõ ràng. Đa số người xem đều dành lời khen cho vai chính của anh trong Đặc Chiến Vinh Quang hơn. Họ cho rằng nam diễn viên thể hiện đúng tinh thần kiên cường, bất khuất của nhân vật. Chưa kể, ánh mắt sắc lẹm hay biểu cảm dữ dằn cũng được nam diễn viên thể hiện tương đối tốt. Tuy nhiên, sang đến Thả Thí Thiên Hạ, diễn xuất nhạt nhòa, thiếu điểm nhấn của Dương Dương khiến một số người xem không mấy mặn mà. Họ cho rằng rất có thể do hình tượng nhân vật nên nam diễn viên không có đất dụng võ. Những biểu cảm thiếu chiều sâu, cứng đơ, có phần hời hợt của anh trong phim không hoàn toàn chinh phục được nhiều khán giả của Thả Thí Thiên Hạ. Thậm chí, một vài khán giả còn chỉ ra diễn xuất của Dương Dương trong hai tác phẩm này còn để lộ nhiều lỗ hổng. Nếu anh chàng tập trung cải thiện diễn xuất cá nhân, chắc hẳn những vai diễn của anh sẽ sắc nét hơn, và những bộ phim có sự góp mặt của anh chàng sẽ bùng nổ cũng như thành công hơn. Một số ý kiến của netizen trước diễn xuất của Dương Dương trong hai bộ phim đang được phát sóng. Dương Dương vẫn thiếu sự sâu sắc khi hòa mình vào nhân vật, nên cảm xúc khi xem có chút thiếu. Tuy nhiên vai này, Thả Thí Thiên Hạ thấy khá hơn rồi. Nói thật nam chính Thả Thí Thiên Hạ đúng là đẹp, nhưng diễn xuất thì cũng ở mức bình thường với kịch bản đã được Donnie đóng giày rồi. Gương mặt Dương Dương rất đẹp, luôn hợp với hình tượng nam thần cổ trang. Nhưng có một sự thật là phần diễn xuất của Dương Dương không linh hoạt và có phần gồng mình cho hợp vai hơn. Dương Dương thật sự rất hợp với những vai có hình tượng thế này. Đặc Chiến Vinh Quang nên diễn thêm nhiều loại này hơn nữa. Mặc dù diễn xuất của Dương Dương vẫn còn gây tranh cãi nhưng người hâm mộ của nam chính Thả Thí Thiên Hạ đều nhận thấy được sự nỗ lực và tiến bộ của nam thần. Tình trạng của Vương Nhất Bác hiện tại, tài nguyên rủng rỉnh nhưng vẫn khiến fan bất an vì điều này. Dự án điện ảnh đầu tiên của Vương Nhất Bác vừa là cơ hội lớn để chuyển mình, cũng vừa là thử thách đối với anh. Còn nhớ thời điểm khi nhà sản xuất phim điện ảnh Vô Danh công bố dàn diễn viên chính đã làm các mọc phim được dịp xôn xao, bàn tán không ngớt, bởi đây là bộ phim đánh dấu lần đầu chạm ngõ màn ảnh rộng của Vương Nhất Bác, lại còn hợp tác với nhiều tiền bối lão làng trong nghề như Lương Triều Vĩ, Châu Tấn. Trước thông tin này, một bộ phận cư dân mạng tỏ ra hào hứng, khen ngợi Vương Nhất Bác có tài nguyên quá tốt và hy vọng đây sẽ là cơ hội để nam diễn viên Trần Tình Lệnh chuyển mình thành công. Phần còn lại thì tỏ ra lo lắng, bất an thay cho anh chàng. Nguyên nhân chính là do sức ảnh hưởng quá lớn đến từ những người làm việc chung với Vương Nhất Bác trong dự án lần này, thêm nữa là sự hạn chế về kỹ năng diễn xuất. Được biết, đạo diễn kiêm biên kịch của Vô Danh là Trình Nhĩ, người đã làm nên những kiệt tác như The White Time 2016, Tội phạm biên giới 2012. Dù không có nhiều tác phẩm nhưng chất lượng phim đều được giới chuyên môn đánh giá cao. Về nam chính của phim do ảnh đế Lương Triều Vĩ đảm nhận, từng ghi dấu ấn đậm nét với khán giả trong Đại Chiến Xích Bích, Nhất Đại Tông Sư, cùng vô vàn giải thưởng danh giá. Rõ ràng so với những người kể trên, Vương Nhất Bác lép vế hơn hẳn cả về tuổi đời lẫn tuổi nghề. Sau Trần Tình Lệnh, tài nguyên phim của anh dần trở nên tốt hơn. Tuy nhiên các dự án đó đều không được khán giả quá chú ý tới. Mặt khác, kỹ năng diễn xuất của anh cũng bị phàn nàn khá nhiều. Vậy nên, với một bộ phim lấy đề tài chiến tranh gián điệp, có chiều sâu như Vô Danh, điều này chắc chắn sẽ gây ra khó khăn và áp lực cho Vương Nhất Bác. Trong đoạn trailer phim được phát hành đầu năm nay, dễ dàng nhận ra khoảng cách giữa Vương Nhất Bác và Vương Lạc Đan khi đứng chung một khung hình. Ngoài ra, tấm poster chụp Lương Triều Vĩ và Vương Nhất Bác cũng từng khiến netizen tranh cãi cực gắt. Bởi lẽ, trong khi ảnh đế họ Lương được khen ngợi hết lời với thần thái đỉnh cao, thì nam thần chính ít bị chê, không có cảm giác câu chuyện, không giống đóng phim mà giống một người qua đường. Nhưng đúng như người hâm mộ của Vương Nhất Bác đã nói, cậu ấy vẫn còn khá trẻ và còn nhiều cơ hội để thay đổi bản thân. Nếu chỉ vì một chiếc poster mà chỉ trích Nhất Bác là không hợp lý. Cơ hội được làm việc cùng những diễn viên xuất sắc với một ngôi sao lưu lượng là điều cực hiếm. Hy vọng chàng Mỹ Nam sẽ tận dụng để học hỏi và trau dồi kỹ năng diễn xuất của mình hơn nữa.
Rộ tin Nhậm Gia Luân, hết, các C quá cao khiến nhà sản xuất chịu thua, khó lòng tái hợp Đàm Tùng Vận. Xôn xao thông tin Nhậm Gia Luân, Đàm Tùng Vận khó lòng tái hợp vì đàn trai đòi mức các C cao ngất ngưỡng. Thời gian gần đây, mạng xã hội xôn xao trước thông tin Đàm Tùng Vận sẽ nối lại tình xưa với Nhậm Gia Luân trong bộ phim cổ trang cấp S Giang Sơn Vi Sính. Niềm vui của khán giả kéo dài chưa bao lâu. Mới đây trên Weibo lan truyền bài đăng của một blogger với nội dung Nhậm Gia Luân sẽ không tham gia dự án này. Nguồn tin cho biết thêm việc ekip Nhậm Gia Luân hết thù lao quá cao khiến nhà sản xuất không thể thương lượng thêm với anh. Được biết, vị trí nữ chính của phim đang được nhắm cho Đàm Tùng Vận, còn vai nam chính đang bàn bạc với Nhậm Gia Luân và Trương Tân Thành. Nhưng cặp đôi Đàm Tùng Vận, Nhậm Gia Luân được khán giả ủng hộ nhiệt tình. Dù các diễn viên liên quan chưa lên tiếng xác nhận trước thông tin trên nhưng khán giả khắp nơi đã bàn luận xôn xao. Một số người cho rằng Nhậm Gia Luân không hề có ý xấu. Việc đoàn đội của anh từ chối hợp tác là do nam thần đang có lịch trình dày đặc. Bên cạnh đó, ngay cả việc phía nam diễn viên đưa ra mức các C cao cũng có thể chấp nhận được, bởi anh đang được nhiều nơi săn đón sau màn thể hiện ấn tượng trong Ngự Giao Ký đóng cùng địch Lệ Nhiệt Ba hay bộ phim về đề tài lính cứu hỏa Lam Diễm đột kích. Tuy nhiên, một số khán giả cũng cho rằng nếu việc Gia Luân hết các C là thật thì anh chàng quá tự cao, bởi diễn xuất của nam diễn viên chưa đến mức xuất sắc như những lời ca tụng. Thậm chí, một số cảnh quay của anh trong Ngự Giao Ký bị chê giả trân, một màu. Dù nhận nhiều ý kiến trái chiều xoay quanh thông tin này, nhưng người hâm mộ vẫn mong cặp đôi Cẩm Y Chi Hạ, Nhậm Gia Luân và Đàm Tùng Vận sẽ sớm có cơ hội tái hợp. Phim tình yêu công sở hot nhất tháng 4 lên sóng, Đàm Tùng Vận làm thư ký xinh ơi là xinh, thấp bé nhẹ cân mà đáng yêu quá. Dù chưa chính thức phát sóng nhưng bộ phim tình yêu công sở, Xin Gọi Tôi Là Tổng Giám do Đàm Tùng Vận, Lâm Canh Tân đóng chính đã gây sốt khắp nơi. Tính đến thời điểm hiện tại, đã có hơn 1,5 triệu người đặt lịch chờ Xin Gọi Tôi Là Tổng Giám lên sóng. Trước ngày chiếu chính thức, ekip sản xuất đã tung ảnh Đàm Tùng Vận cực đáng yêu khi làm thư ký. Đàm Tùng Vận xuất hiện với hai tạo hình. Tạo hình đầu tiên là buộc tóc đuôi ngựa, đeo kính, mặc trang phục công sở trông khá đơn giản. Với tạo hình còn lại, Đàm Tùng Vận mặc đồ sang chảnh hơn. Đây có thể là giai đoạn mà cô thư ký đã được lên chức. Xin Gọi Tôi Là Tổng Giám được chuyển thể từ bộ tiểu thuyết cùng tên. Phim thuộc thể loại hài tình cảm lãng mạn. Nội dung kể về mối tình hoang gia ngõ hẹp nhưng không kém phần ngọt ngào giữa nàng thư ký đầy cá tính Ninh Mông, Đàm Tùng Vận và chàng tổng tài khó tính Lục Chí Minh, Lâm Canh Tân. Xin Gọi Tôi Là Tổng Giám là bộ phim đầu tiên mà Lâm Canh Tân và Đàm Tùng Vận hợp tác với nhau. Chia sẻ về lý do chọn Lâm Canh Tân và Đàm Tùng Vận vào vai chính, đạo diễn Diêu Đình Đình cho biết, họ là những chiến binh thực lực, làm việc ăn ý với thái độ tích cực, mỗi người đều có lối diễn riêng biệt, hóa thân một cách tự nhiên và khiến cho nhân vật của mình sống động hơn. Lâm Canh Tân được khán giả yêu mến sau bộ phim cổ trang nổi tiếng Sở Kiều Truyện. Để thay đổi hình tượng, nam diễn viên dùng hết sự tập trung cho những dự án phim hiện đại. Phải kể đến là Nữ Hoàng trả giá hợp tác cùng Ngô Cẩn Ngôn. Tiếp tục thử sức trong lĩnh vực diễn xuất, Lâm Canh Tân quyết định hóa thân vào vai tổng giám lạnh lùng Lục Chí Minh. Trong khi Đàm Tùng Vận quen mặt với khán giả trong nhiều thể loại phim, từ thanh xuân vườn trường đến hiện đại tình cảm, Mùa Hè của Hồ Ly, Thiếu Nữ Toàn Phong, Điều Tuyệt Vời Nhất Của Chúng Ta, Cẩm Y Chi Hạ, Cẩm Tâm Tự Ngọc. Với vai Ninh Mộng, Đàm Tùng Vận sẽ cho khán giả thấy khả năng diễn xuất của mình, từ một cô sinh viên non trẻ đến một cô thư ký toàn năng và trưởng thành. Mới đây, những hình ảnh hậu trường của cặp nam nữ chính Lâm Canh Tân, Lục Chí Minh và Đàm Tùng Vận, Ninh Mông được đoàn phim đăng tải lên mạng xã hội. Đáng chú ý là dù xem video hay nhìn qua ảnh tĩnh thì phản ứng hóa học của cặp đôi vẫn vô cùng mạnh mẽ. Nhiều khán giả bấn loạn trước những tương tác đầy gian tình của Đàm Tùng Vận và Lâm Canh Tân. Theo đó, Lâm Canh Tân tự tay chỉnh sửa tóc cho bạn diễn mà không nhờ stylist hỗ trợ. Trong khi đó, Đàm Tùng Vận luôn tìm cách để chọc cười bạn diễn. Cả hai thường xuyên cười nói vui vẻ, không ngại nhìn vào mắt đối phương sau khi hoàn thành các cảnh quay, làm rộ lên nghi vấn phim giả tình thật. Bên cạnh đó, nhiều người cho rằng những cử chỉ thân mật của Đàm Tùng Vận và Lâm Canh Tân xuất phát từ sự tự nhiên và chuyên nghiệp vốn có của hai diễn viên, bởi cả hai vắng mặt khá lâu trên màn ảnh và đang trở lại với dự án phim hiện đại được đầu tư khủng nên họ phải tạo không khí vui vẻ để giảm áp lực cho đối phương. Phim sẽ lên sóng tập đầu tiên vào 26/4 trên nền tảng Youku.